hơn 20 cm luôn, quá cao, ngon lắm, mập uống luôn á, ngon lắm. Đây, như là mình thu hoạch được 3 cọng măng trắng, và 3 cọng măng xanh. Cây nào cũng hơn 20 cm hết á. Có một cây mình làm bẹ, mình làm gãy. Đó. Quá ngon luôn, thấy không? Ăn sống cũng ngon nữa, ngọt lắm. Ngọt giống như là ăn đậu hòa láng vậy đó.